thật sự khó có thể tin nổi. Nhóm ngư dân Ấn Độ trước mắt đang bắt đầu thu lưới đánh cá, có thể thấy lần này sản lượng thu hoạch cực kỳ tốt, bên trong tấm lưới dày đặc toàn là cá. Khung cảnh vô cùng hoành tráng này cũng khiến những ngư dân trên tàu không ngừng phấn khích reo hò. Phải biết rằng dưới tác động kép của việc khai thác quá mức và biến đổi khí hậu ngày càng nghiêm trọng, những mẻ cá đầy ắp như thế này đã nhiều năm rồi không còn được nhìn thấy. Một hai chục thuyền viên trên tàu đã cùng nhau dốc toàn lực kéo lưới, nhưng việc kéo nó lên vẫn cực kỳ khó khăn. Chỉ cần nhìn qua một cái, những con cá bên trong lưới gần như mỗi con đều nặng khoảng từ 1 đến 1,5 kg. Đối với dân mê câu cá thì đây đúng là thiên đường. Ước tính mẻ lưới này ít nhất cũng phải lên tới vài chục nghìn cân, đủ để bạn ăn cá cả đời cũng chưa hết. Khi tấm lưới liên tục được kéo dần ra khỏi mặt nước, số lượng cá bên trong cũng bắt đầu giảm dần. Mặc dù vậy, giữa những mắt lưới dày đặc, hàng trăm hàng nghìn con cá vẫn đang sống khỏe mạnh quẫy đạp liên tục, chen chúc thành từng cụm lớn. Lượng cá còn lại vẫn khiến người ta phải kinh ngạc. Trong quá trình thu lưới, thỉnh thoảng vẫn có vài con cá may mắn thoát khỏi sự trói buộc của tấm lưới, rồi lao thẳng trở lại biển cả. Nhưng nếu so với khối lượng đánh bắt khổng lồ lần này, thì số cá thoát đi đó gần như không đáng kể, hoàn toàn không ảnh hưởng tới thành công vang dội của chuyến đánh bắt lần này.